chương trình chúng con xin kính mời ông bà bố mẹ đến với vở kịch Chú bé săn cừu do chính chúng con thể hiện. Nice. We would like to invite you all to enjoy the play The Shepherd Boy. Nhật Minh trao lại Chú bé săn cừu. Nhật Minh. With Nhật Minh as the Shepherd Boy. Anh Trà, Minh Anh, Phương Anh, Quang Vinh, Trường Giang trong vai đàn cừu. Anh Trà, Minh Anh, Phương Anh, Quang Vinh, Trường Giang. Anh Đức, Bảo Trân, Khánh Chi và con trong vai dân làng. Gia Linh, Anh Đức, Hà Phương, Bảo Trân, Khánh Chi. Chó sói. And I as the wolf. Di Quang trong vai người dẫn chuyện. Di Quang as the narrator. Vở kịch của chúng con xin được bắt đầu. Every day the shepherd took care of sheep by the hill. Taking care of sheep is my duty. If they eat me fast, I'd be happy. If the times my envy. Forgive me, please. Okay.